Ok, hello, xin chào toàn thể mọi người. Chào mừng mọi người đã quay trở lại video tiếp theo của em. Là em Đình Quyết Chim Cảnh Lạng Sơn đây. Đến hẹn lại lên thì hôm nay em Quyết sẽ lên cho anh em là 3 con chim anh em ạ. Do công việc dạo này của em Quyết bận quá cho nên là không có thời gian đi tuyển chim cho anh em. Thì cứ có bao nhiêu em Quyết lên bằng đấy thôi. Thì thoảng lâu lâu em Quyết lên cho anh em một vài con hàng siêu phẩm. Những con chim ngày hôm nay thì những con chim mà bóng bộ nét cực kỳ ok nhé. Những con chim có thể đi đấu luôn. Anh em về chăm thêm một tuần là có thể đi đấu luôn rồi. Anh em cùng quan sát thái độ cũng như bóng bộ lết chơi của ba con chim trong video của em Quyết ngày hôm nay nhé. Con chim nào thì có thể kết nối trực tiếp với em. Thông tin thì em có để ở dưới góc màn hình. Anh em cùng theo dõi clip nhé. Cảm ơn anh em.